Chương 8. Tình cảm, bảo vệ tình cảm, cảm nhận hạnh phúc của tình yêu. Giả sử con người không có tình cảm, đời người sẽ không có bi hoan ly hợp, cũng sẽ không có vô số câu chuyện cảm động đang không ngừng diễn ra. Giả sử con người không có tình cảm, nước mắt đã không rơi. Chính vì con người có tình cảm, chúng ta mới có thể có được niềm vui và hạnh phúc. Chúng ta mới có tình thân, tình bạn, có động lực để tình yêu tồn tại. Thế nên, phải học cách bảo vệ tình cảm, trân trọng những cảm xúc trong cuộc đời, từ đó hiểu được hạnh phúc của tình yêu và giá trị của sinh mệnh. 81. Chia sẻ niềm vui với bạn bè. Chúng ta sống trong một đại gia đình xã hội có hơn 7 tỷ người. Trong đại gia đình này, mỗi người đều không độc lập, đều cần giúp đỡ. Không ai có thể xa rời tập thể, sống một mình. Mà trong cuộc sống luôn có rất nhiều việc, có niềm vui cũng có nỗi buồn, có khoảnh khắc hai tâm hồn kết nối với nhau, cũng có quá nhiều điều không hài hòa. Trong cuộc sống, chúng ta cần học cách chia sẻ, vì nó có thể khiến bạn có được niềm vui lớn nhất trong cuộc đời. Từ Thượng Hải đến London, đi như thế nào là vui nhất? Đây là câu hỏi có thưởng của một công ty điện máy ở Thượng Hải. Giải nhất là một chiếc TV màu 40 inch nên người tham gia rất đông. Thư tín và các cuộc điện thoại ào ào đổ tới. Người dự thi đến từ khắp nơi trên cả nước. Trong đó có không ít giáo sư, học sinh, người đi làm, thậm chí cả các bà nội trợ, với những câu trả lời vô cùng phong phú và độc đáo. Thế nhưng, người chiến thắng cuối cùng lại khiến mọi người vô cùng bất ngờ. Đó là một học sinh tiểu học. Đáp án của cậu ta rất đơn giản: đi cùng bạn thân là vui nhất. Giám khảo đều tán đồng quan điểm này. Chia sẻ niềm vui của bạn sẽ cho bạn niềm vui lớn hơn một mình tận hưởng nhiều. Chia sẻ là một niềm vui. Con người là động vật có tính xã hội. Không niềm vui và hạnh phúc nào bạn có thể tận hưởng trọn vẹn một mình. Niềm vui và hạnh phúc tuyệt đối không phải là việc một người có thể hoàn thành một mình. Nhà thơ người Pháp Sully Bruhomer viết: hạnh phúc là điều bạn cảm nhận được chứ không phải điều bạn có được, mà chia sẻ chính là quá trình cảm nhận hạnh phúc. Chia sẻ mới là suối nguồn của niềm vui. Chỉ khi học được cách chia sẻ mới có thể thật sự cảm nhận được sự tồn tại của niềm vui. Quá trình chia sẻ niềm vui với người khác chính là quá trình phóng lớn niềm vui của bản thân. Niềm vui sẽ nhân đôi vì được chia sẻ. Nhà soạn kịch người Anh George Bernard Shaw từng nói: nếu bạn có một quả táo, tôi cũng có một quả, chúng ta đổi táo cho nhau, thì bạn và tôi mỗi người vẫn có một quả táo. Nhưng nếu bạn có một tư tưởng, tôi cũng có một tư tưởng, chúng ta giao lưu trao đổi với nhau về những tư tưởng này, vậy thì mỗi chúng ta sẽ có hai tư tưởng. Niềm vui cũng giống như tư tưởng, nó sẽ không giảm đi vì chia sẻ, mà ngược lại sẽ nhân lên gấp bội. Khi bạn có niềm vui thành công, nếu không ai chia sẻ với bạn, bạn còn có thấy vui không? Khi bạn thất bại, không có ai chia sẻ gánh nặng với bạn, không ai hiểu nỗi khổ và niềm đau của bạn, cùng bạn giải quyết vấn đề, bạn có cảm thấy cuộc đời mình càng thất bại hơn không? Bạn có càng đau khổ hơn không? Chỉ có chia sẻ mới là quá trình một người tận hưởng niềm vui. Đề cao nguyên tắc chia sẻ niềm vui, bạn sẽ nhận được rất nhiều sự ủng hộ đầy thiện ý. Đây là tiền đề của thành công. Niềm vui là một sự trải nghiệm. Nếu không chia sẻ cùng ai thì giống như Thiền Tông thường nói, đó là như người uống nước, nóng lạnh thế nào chỉ mình biết. Những người vui vẻ thường có ngoại hình vui vẻ, hơn nữa rất dễ khiến người khác vui lây. Chia sẻ niềm vui với người khác khiến họ thật lòng chung vui với bạn, đó là niềm vui thật sự. Có lúc, bằng cách truyền niềm vui của mình cho người khác một cách hợp lý, bạn đã bất giác giúp họ xua đi sự phiền não, khiến họ cảm thấy vui vẻ. Như vậy bạn cũng vui và hạnh phúc hơn. Người khác cũng sẽ sẵn lòng chia sẻ niềm vui và hạnh phúc với bạn hơn. Thực ra, một người thường xuyên cảm thấy hạnh phúc là người rất dễ lan truyền niềm vui. Chỉ cần trong công việc và cuộc sống, bạn và mọi người cùng giúp đỡ nhau, suy nghĩ cho nhau,
môi trường hài hòa và vui vẻ tự nhiên sẽ xuất hiện. Do Thái giáo có quy định về ngày lễ Sa-bát. Trong ngày này, người Do Thái buộc phải nghỉ ngơi, không được làm bất cứ việc gì ngoài đọc sách. Nhưng một giáo sĩ vô cùng thích đánh gôn không chịu nổi việc cả ngày không làm gì, quyết định lén đi đánh gôn. Ngày hôm đó trên sân gôn không có một ai. Vị giáo sĩ này vui không thể tả được vì không ai nhìn thấy ông ta, cũng không ai biết ông đang làm trái quy định. Nhưng khi giáo sĩ đánh lỗ thứ hai thì bị một vị thiên thần phát hiện ra. Thiên thần tức giận chạy đi mách với Thượng Đế. Thượng Đế nghe xong liền nói với thiên thần mình sẽ trừng phạt vị giáo sĩ này. Thế là thiên thần và Thượng Đế cùng xem giáo sĩ chơi gôn. Bắt đầu từ lỗ thứ ba, thành tích của giáo sĩ vô cùng hoàn hảo, gần như chỉ đánh một gậy là vào lỗ. Giáo sĩ vô cùng phấn khởi, đánh lỗ thứ bảy vẫn chỉ một gậy là vào lỗ. Thiên thần hỏi Thượng Đế, không phải người nói sẽ trừng phạt giáo sĩ sao? Tại sao con vẫn chưa thấy sự trừng phạt nào cả? Thượng Đế nói, ta đang trừng phạt ông ta đấy. Cứ như vậy đánh thêm 2 lỗ nữa, giáo sĩ vẫn một gậy vào lỗ. Vì kỹ thuật quá siêu phàm, giáo sĩ quyết định đánh thêm 9 lỗ nữa. Thiên thần không kìm nổi, lại hỏi Thượng Đế, rốt cuộc người trừng phạt ở chỗ nào chứ? Thượng Đế chỉ cười và không đáp. Cứ thế đánh xong 18 lỗ, thành tích còn xuất sắc hơn bất cứ tay gôn tầm cỡ thế giới nào. Giáo sĩ vui mừng lắm. Thiên thần tức tối hỏi Thượng Đế, không phải người nói sẽ trừng phạt giáo sĩ sao? Người xem ông ta vui thế nào kìa. Thượng Đế nói, đó chính là sự trừng phạt đối với ông ta. Ngươi nghĩ xem thành tích đáng kinh ngạc và cả tâm trạng phấn khích đó, ông ta đều không thể nói với người khác, chia sẻ với người khác. Đó không phải là sự trừng phạt tốt nhất sao? Hóa ra, không có ai để chia sẻ niềm vui, chính là một sự trừng phạt. Vậy thì bạn hãy thoải mái chia sẻ niềm vui của mình với bạn bè đi. Có 2 người bạn đi du lịch trên sa mạc. Họ cãi nhau vì một chuyện nhỏ. Một người còn tát người kia một cái. Người bị đánh cảm thấy rất ấm ức liền viết trên cát, hôm nay bạn thân của tôi tát tôi một cái. Họ tiếp tục lên đường. Khi đi tới một ốc đảo, người bạn bị đánh suýt nữa rơi xuống dốc núi. Được người bạn kéo lại. Anh ta rút ra một con dao, khắc lên một hòn đá bên đường. Hôm nay bạn thân của tôi cứu mạng tôi. Người bạn bên cạnh tò mò hỏi, tại sao tớ đánh cậu, cậu lại viết trên cát, còn bây giờ lại khắc lên đá? Người bạn kia cười đáp, khi bị bạn làm tổn thương, viết lên cát, gió sẽ cuốn đi. Nếu được giúp đỡ, phải khắc nó lại thì sẽ không bao giờ quên. Đó mới là bạn bè thật sự. Bạn bè làm tổn thương nhau là vô tình, giúp đỡ mới là thật lòng. Khi bạn học được cách quên đi những tổn thương, khắc cốt ghi tâm những giúp đỡ chân thành, bạn sẽ phát hiện trên đời này có rất nhiều người bạn thật lòng với bạn. Giữa bạn bè càng phải chú trọng chia sẻ. Khi bạn chia sẻ niềm vui với họ, họ sẽ đáp lại bạn bằng sự quan tâm. Khi bạn mở lòng mình với họ, họ sẽ đáp lại bằng sự chân thành và tình bạn. Trong quá trình bạn chia sẻ với họ, họ cũng sẽ nhận được nhiều điều. Cho nên có lúc tình bạn không được thiết lập vì bạn giúp họ bao nhiêu, mang lại bao nhiêu lợi ích cho họ, mà là vì sự chia sẻ của bạn khiến họ cảm thấy mình quan trọng. Chia sẻ là một quá trình. Khi chúng ta giao lưu với người khác, bản thân ta cũng trở thành một phần của một thứ rộng lớn hơn. Sinh mệnh của chúng ta cũng sẽ có ý nghĩa sâu sắc hơn. Trên đường đời, những người cổ vũ khích lệ bạn, chia sẻ niềm vui nỗi buồn với bạn được gọi là bạn bè. 82. Đừng tính toán giữa cho đi và nhận lại. Thương nhân làm ăn, đầu tư tiền bạc, thiết bị, bỏ ra nhân lực và trí lực để mong đạt được lợi nhuận và giá trị lớn nhất. Nông dân trồng trọt, bỏ ra giống, chi phí, phân bón và thuốc sâu, sức lực và mồ hôi, mong có được mùa màng bội thu. Người đi làm bỏ ra tinh lực, thời gian và trí tuệ, mong có được lương cao để nuôi gia đình và bản thân. Phàm là cho đi thì nhất định đều mong được đáp lại. Trong các tình huống bình thường, cho đi càng nhiều thì kỳ vọng vào sự hồi đáp càng cao. Nếu không đạt được kỳ vọng sẽ có cảm giác thất vọng.
Đây cũng chính là điều thường tình của con người, giữa cho đi và nhận lại. Một cái là nhân, một cái là quả. Không cho đi thì sẽ không nhận lại. Nhìn từ phương diện động vật học, mọi hành động phần lớn có tiền đề là thỏa mãn nhu cầu sinh tồn. Chúng ta thường tỏ ra kinh ngạc trước biểu hiện chiếm hữu của trẻ còn quấn tả. Thực ra đó chính là bản năng sinh tồn của động vật, không liên quan gì đến phẩm chất đạo đức. Khi con người thoát ly bản tính động vật, có tính xã hội, thì có thể chia sẻ điều mình có với người thân, bạn bè, đồng nghiệp và xã hội. Lúc này sở dĩ con người cho đi, mục đích căn bản vẫn là để được đền đáp. Đây là ý nghĩa cơ bản của nó. Cho dù là người làm ra các sản phẩm tinh thần, các nghệ sĩ cũng phải dùng tác phẩm để đổi lại những điều mình cần để sinh tồn. Khi sinh tồn đã không còn là vấn đề, sự cho đi của con người trở nên khá phức tạp. Con người bỏ ra sức lao động và nỗ lực ngoài vì nhu cầu sinh tồn ra, còn muốn đổi lấy một số nhu cầu về tinh thần như tình cảm, danh dự, địa vị, để đạt được sự thỏa mãn về tâm lý và sự thanh thản trong tâm hồn. Con người thường nói, cho đi rồi sẽ nhận lại được. Sự nhận lại này không chỉ về vật chất trong quá trình cho đi, nhất là quá trình giúp đỡ người khác, có một phần mục đích là để đạt được sự thanh thản và hạnh phúc của tâm hồn. Vì thế, ở một mức độ rất lớn, việc bỏ ra tình cảm chính là vì mục đích này, chứ không chỉ để nhận báo đáp về vật chất. Cho nên, sự cho đi giữa bạn bè với nhau ở một mức độ rất lớn không phải là vì lợi ích vật chất. Nếu xuất phát từ phương diện tình bạn, bạn bỏ ra tình bạn của mình là để có được sự công nhận, cảm kích, tiếp cận và tương giao của người khác. Lúc này, bạn đã có được thứ mình muốn. Nếu cứ nghĩ đến sự đền đáp của đối phương thì sẽ không còn ý nghĩa gì nữa. Cho nên, giữa bạn bè với nhau không thể tính toán bằng tỷ suất đầu tư lợi nhuận được. Không phải đầu tư bao nhiêu thì sẽ nhận lời bấy nhiêu. Nếu bạn dùng phương pháp tính toán để thống kê những thứ bỏ ra đầu tư và những gì mình nhận lại, thì tình bạn này hoàn toàn không phải là tình bạn mà chỉ là đầu tư. Nếu bạn thường có tâm thái này, bạn sẽ không có bất cứ tình bạn nào. Trước kia, có một người hành hiệp trượng nghĩa, quảng giao hào kiệt trong thiên hạ. Có cả nghìn người bạn, được người trong giang hồ vô cùng tôn kính. Khi lâm chung, ông đã nói với con trai, đừng thấy cha rất có uy trên giang hồ mà nghĩ ta kết giao được nhiều bạn bè. Thực ra cả đời này ta chỉ có một người bạn gửi. Con trai nghe cha nói vậy thì rất băn khoăn. Người cha nói nhỏ bên tai anh ta điều gì đó, sau đó nói, con đi gặp một người bạn gửi này theo cách cha nói đi. Đến lúc đó tự nhiên con sẽ hiểu hàm ý của từ bạn bè. Đầu tiên con trai đến chỗ một người bạn mà cha anh ta nói với người đó, tôi là con trai của XX, phạm tội đang bị triều đình truy nã, lúc cấp bách đành phải chạy tới nương nhờ ngài, hy vọng ngài có thể cứu tôi. Người này nghe thế liền vội vàng gọi con trai của mình tới, ra lệnh cho con mình cởi áo, mặc áo của tên tội phạm triều đình, rồi trốn đi. Bởi ông tin chắc rằng con trai mình giỏi giang, thông thạo địa thế ở đây nên có thể đánh lạc hướng quân triều đình và có cách thoát thân. Lúc này anh ta hiểu ra, bạn bè chính là người có thể chân thành giúp đỡ, thậm chí không màng đến nguy hiểm tới tính mạng của mình và người thân để cứu giúp bạn mình. Người như vậy có thể gọi là một người bạn. Người còn lại đến chỗ mà cha mình gọi là nửa người bạn, cũng kể chuyện mình bị truy nã với người đó. Nửa người bạn này nghe xong bèn nói với con trai của bạn rằng, con trai, chuyện lớn thế này ta không cứu được con. Ta có thể cho con một số tiền lớn đủ để con cao chạy xa bay. Ta bảo đảm sẽ không tố giác với quan phủ. Lúc này, người con hiểu nửa người bạn chính là người mà khi bạn hoạn nạn biết bảo vệ mình mà không dậu đổ bìm leo làm hại bạn thêm, có thể coi là nửa người bạn. Học giả thời Hy Lạp cổ Aristotle có một câu danh ngôn mang tính chân lý: là bạn bè thì không cần công bằng, nếu công bằng thì tất sẽ thiếu tình bạn,
Hình thức cao nhất của công bằng là thiết diện vô tư. Câu nói này có thể giải thích câu chuyện trên. Tại sao người vi phạm luật pháp triều đình để cứu bạn là một người bạn của bạn? Hãy nghĩ về tình bạn như thế. Nghĩ về chúng ta. Bạn có một người bạn rưỡi như vậy không? Đúng như Romain Rolland nói, tình bạn là tài sản quý giá mà cả đời người khó mà tìm được. Nhất là ngày nay, khi mà con người xảo trá, tình bạn phù phiếm, thì càng khó có một người bạn tri kỷ đồng cam cộng khổ. Vậy thì nếu bạn muốn có bạn bè thật sự, trong cuộc sống bình thường, khi bạn chân thành đối đãi với bạn bè, bạn không cần yêu cầu anh ta đáp lại bạn giống hệt như thế. Bạn bè không phải để bán. Có một giám đốc bộ phận ở công ty. Khi bộ phận cần người, ông ta chọn lựa rất cẩn thận và nghiêm túc, cân nhắc một thanh niên ở cơ sở dưới lên. Người thanh niên này có nhiều điểm giống với ông ta lúc mới tham gia công tác, thật thà, nghiêm túc, chăm chỉ. Thế là giám đốc bộ phận này vô cùng quan tâm chăm lo cho người thanh niên, dù là trong công việc hay trong cuộc sống. Sau đó đề cử anh ta làm tổ trưởng. Nhưng không ngờ, một năm sau, ông giám đốc đó xảy ra chuyện, bị điều đến một đơn vị trực thuộc ở vùng xa xôi. Khi điều tra kỹ nguyên nhân thì phát hiện, hóa ra người thanh niên kia đi kể xấu ông ta với lãnh đạo, chỉ vì trước đó ông ta từng phê bình anh ta gay gắt vì một vấn đề trong công việc. Tình bạn mà lại có thể bán đứng thì hoàn toàn không phải là tình bạn. Tương tự, cho đi để có được tình bạn cũng không phải là tình bạn, chỉ có thể coi là một giao dịch mà thôi. Người Trung Quốc luôn rất coi trọng tình bạn. Từ câu chuyện gặp được chi âm nhờ khúc nhạc Cao Sơn, Lưu Thủy của Bá Nha và Tử Kỳ được truyền tụng ngàn năm là có thể thấy được điều đó. Thế nhưng tình bạn có sự ăn ý về tinh thần, sự giao hòa về tình cảm này thật sự rất hiếm gặp. Vì vậy nó mới trở thành câu chuyện mọi người đều thích thú. Trong đời thực, tình bạn có khi lại trở thành thủ đoạn và quan hệ để giành lợi ích. Có câu, ở nhà nhờ cha mẹ, ra ngoài nhờ bạn bè. Chữ nhờ đã cho thấy trong câu nói này, giá trị của bạn bè là để nhờ cậy. Đây cũng là mục đích rất nhiều người kết bạn. Nhưng dù như vậy, chúng ta vẫn luôn khao khát có được người bạn đối đãi với mình thật lòng, không có quan hệ lợi ích tầm thường, chỉ có sự an ủi và tương thông về tinh thần. Dư Thu Vũ từng nói, tình bạn chân chính không dựa vào gì cả, không dựa vào sự nghiệp, họa phúc và thân phận, không dựa vào trải nghiệm, tình thế, vị trí. Bản tính của nó là từ chối danh lợi, từ chối quy thuộc, từ chối khế ước. Nó là sự hô ứng và xác nhận giữa hai nhân cách độc lập. Nó khiến con người một mình mà không cô đơn, thấu hiểu ý nghĩa tồn tại của nhau. Vì thế bạn bè có thể coi là những người khiến đối phương sống tự tại hơn. Nếu bạn muốn bạn bè như vậy thì đừng để ý tỷ lệ giữa cho đi và nhận lại. Hãy đối xử với người khác bằng tấm lòng chân thật. Có thể người bạn chân chính đã ở ngay bên cạnh bạn. 83. Đến thăm thầy cô của bạn. Nếu bạn biết đọc dòng chữ này, hãy cảm ơn giáo viên tiểu học của bạn. Đây là một dòng chữ được viết trên một chiếc xe buýt trường học ở New York. Tuy rất đơn giản, giản dị, nhưng nó lay động được vô số trái tim. Chữ thầy không biết sẽ khiến người ta nhớ đến bao nhiêu hồi ức chua ngọt đan xen và lòng biết ơn không thể nói ra thành lời. Thật ra, những người thầy không chỉ truyền dạy đạo đức, kỹ năng cho bạn, mà còn giải đáp thắc mắc cho bạn, giúp đỡ bạn trong học tập và cuộc sống. Thế nhưng khi bạn học cao lên, khi bạn tốt nghiệp ra trường buôn ba khắp nơi, đi đến chân trời góc bể, bạn có từng nghĩ đến việc quay về thăm người thầy tóc đã bạc, về bày tỏ lòng biết ơn bao năm qua của bạn? Chiều chạng vạng, khi Pasa chạy tới bến tàu, anh thấy trường tiểu học của mình vẫn ở chỗ cũ, trông vẫn hệt như nhiều năm trước. Anh đột nhiên phát hiện tầng 1 vẫn sáng đèn. Lẽ nào là cô Maria vẫn ở đấy? Ký ức đột nhiên ùa về. Anh dè dặt đi tới gõ cửa. Anh là ai? Cửa mở, một người phụ nữ gầy gò xuất hiện trước mặt anh. Đó chính là cô giáo Maria. Bao nhiêu năm qua trông cô vẫn thế.
Thưa cô nhận ra em ạ. Hai người vào phòng ngồi xuống. Cô giáo Maria nhìn gương mặt của anh. Anh là... Bassa. Bassa, em đến chơi à? Là em đây thưa cô. Cô Maria vui mừng nói. Bassa, cô đã nghe rất nhiều về em. Cô đã đọc tất cả sách mà em xuất bản. Em kết hôn chưa? Có hạnh phúc không? Em đã kết hôn và có một cậu con trai. Khi cô giáo muốn hỏi tình hình hiện tại của anh, Bassa nói, thưa cô, chúng ta nói về quá khứ đi, nói về trường. Cô nhớ rất rõ, lớp em, các em đều là những đứa trẻ tài năng, có điều nghịch ngợm quá. Cô giáo rót nước cho Bassa. Còn nhớ Missa không? Bây giờ cậu ta thường xuyên xuất hiện trên báo. Cô rất hay nhìn thấy, cũng hay nhớ tới cậu ta. Cậu ấy có đến đây không ạ? Bassa hỏi. Không. Thế à? Bây giờ chúng em mỗi người một nơi, chắc ai cũng rất bận rộn. Bassa nói. Nghe nói Vera làm xưởng trưởng ở Uron. Cậu ấy ở rất gần đây. Đúng rồi, cô Maria. Ai từng đến thăm cô không ạ? Cô đã gặp Risa chưa? Bây giờ cậu ấy làm diễn viên. Lúc đó cô nói cậu ấy rất có tài. Không ai đến cả. Hai cô trò đột nhiên im lặng. Maria đứng dậy, lấy một cuốn sách trên giá xuống. Đó chính là sách của Bassa viết. Cô Maria, cô cũng có sách viết, em viết à? Bassa lập tức im lặng vì anh nhớ mình không hề gửi cuốn sách này cho cô giáo. Em ký tên lên cuốn sách này cho cô nhé, được không ạ? Bassa không nhớ mình viết gì lên cuốn sách, nhưng anh nhớ rõ khi chia tay cô giáo, cô đã hỏi anh, Bassa, cho cô biết, trong các tác phẩm của em có chút công lao nào của cô không? Bassa sững người thì thầm, cô giáo, cô nói gì vậy? Nếu không có cô Maria nhìn anh nói, em tưởng cô không vui sao? Không, có khách quý như em đến chỗ cô. Ngày mai cô sẽ kể cho học sinh của cô nghe. Bassa, chúc em đạt được thành tựu lớn hơn nữa. Sau khi rời khỏi đó, trái tim Bassa mãi không thể bình tĩnh lại được. Khi anh muốn viết cho cô giáo một bức thư, thì phát hiện mình không biết số nhà cô giáo. Anh đành phải gửi cho cô giáo một bức điện báo về địa chỉ của trường. Trong bức điện chỉ có mấy chữ, xin cô tha thứ cho chúng em. Đây là một câu chuyện khiến người ta thương cảm. Những người thầy từng rất yêu quý bạn, coi bạn như con, truyền dạy kiến thức cho bạn. Nhưng sau khi bạn tốt nghiệp rời xa quê hương, mang theo sự lo lắng của thầy cô, lại rất ít khi quay về thăm hỏi họ. Có bao nhiêu người nghĩ tới sự lo lắng của thầy cô? Từng có một cô bé vừa ra đi đã bị sứt môi. Càng lớn nghe thấy những lời chế giễu chăm chọc của bạn cùng lớp, cô bé càng ghét bỏ bề ngoài của mình, trở nên vô cùng tự ti. Khi cô bé học lớp 2, cô giáo Kim xinh đẹp đến dạy ở trường, có đôi mắt đen sáng trong trẻo và nụ cười ấm áp. Học trò nào cũng muốn gần gũi cô. Hôm đó, nhà trường tổ chức kiểm tra sức khỏe. Khi kiểm tra thính lực, cô bé này rất lo lắng vì tay trái của cô bé điếc bẩm sinh, gần như không nghe thấy bất cứ âm thanh nào. Cô bé không bao giờ nói chuyện này ra vì sợ bị bạn bè chế giễu. Cô đã chịu sự đủ chế giễu rồi. Có điều cô bé vẫn có cách đối phó với cuộc kiểm tra này. Chỉ cần giả vờ che kính tai phải, khi kiểm tra tay trái thì vẫn có thể qua được. Trước khi đến lượt kiểm tra, cô bé luôn nghĩ cô giáo sẽ hỏi gì nhỉ? Hỏi trời luôn xanh ư? Em thích nghỉ Tết không? Thông thường đều là như vậy. Khi đến lượt cô bé, chính cô giáo Kim tiến hành kiểm tra. Cô bé lén hé bàn tay, che tay phải lại. Cô giáo nói. Đột nhiên, cô giáo Kim nói mấy tiếng này như một ánh dương chiếu thẳng vào trái tim cô bé, an ủi tâm hồn yếu ớt nhỏ bé bị tổn thương của cô. Vì cô giáo xinh đẹp này nói, cô hy vọng em là con gái cô. Chỉ mấy tiếng ngắn ngủi này đã thay đổi cách cô bé nhìn cuộc đời. Từ đó cô trở nên vui vẻ, cũng ngày càng ngày tự tin và dũng cảm. Chính sự sức mạnh của tình yêu này,
đã cùng cô đi qua mọi mưa gió trên đường đời. Trong đời bạn cũng có một người thầy như vậy. Khi bạn thất bại, thầy cho bạn thấy hy vọng. Khi bạn kiêu ngạo, thầy sẽ giống tiếng chuông cảnh tỉnh cho bạn. Hơn nữa, thầy luôn tin tưởng bạn sẽ thành công, luôn ủng hộ và khích lệ bạn. Thầy chính là người mà bạn không bao giờ quên trong đời mình. Trong đời bạn, chắc chắn từng tồn tại những người thầy như vậy. Khi chia tay bạn cũng từng nói với thầy: "Thưa thầy, em sẽ quay về thăm thầy." Thế nhưng tại sao bạn không biến câu nói này thành hiện thực? Rốt cuộc thứ gì đã ngăn cản hành động của chúng ta, khiến giữa chúng ta và người thầy mà chúng ta kính trọng có một lá chắn vô hình không thể nói rõ được? Có lẽ nhiều người không thể nói ra đáp án này, nhưng trong lòng lại hiểu rất rõ, là vì bao năm qua vất vả làm lụng mà không có thành tựu nào sao? Là vì không thành ông nọ bà kia, không công thành doanh tội, thấy xấu hổ với thầy cô sao? Hay vì bản thân đã thay đổi quá nhiều, không biết nên đối diện với người thầy ngày xưa như thế nào? Những lý do này tuy nghe rất chính đáng nhưng thật ra đều rất khiên cưỡng, vì thầy cô tuyệt đối sẽ không xem thường học trò của mình vì chúng không thành đạt. Ngược lại, bất cứ thành tích nhỏ nào mà học sinh đạt được, thầy cô cũng sẽ cảm thấy vui mừng cho anh ta. Dù học sinh đang gặp khó khăn, không có thành tích nào đáng kể, thầy cô chắc chắn cũng sẽ không nhìn học sinh của mình bằng con mắt khác. Thầy cô còn cố gắng hết sức mình giúp đỡ học sinh, hoặc đưa ra một lời khuyên tích cực và hữu dụng. Rào cản tâm lý này thật ra không cần tấn công cũng tự vỡ. Chỉ cần bạn trở về thăm hỏi thầy cô của mình, thầy cô chắc chắn sẽ vô cùng vui mừng và cảm kích. Hãy đi thăm người thầy năm xưa của bạn để có thể nói sự biết ơn bao năm qua đối với thầy cô. 84. Tổ chức một buổi họp lớp. 20 năm nữa chúng ta sẽ họp mặt. Tình bạn cùng lớp đã thấm vào tim ta cùng với thời gian. Họp lớp chính là để tình cảm đẹp đẽ này được lan tỏa, thỏa mãn tình cảm hoài niệm quá khứ ấm áp ở đáy lòng chúng ta, khiến chúng ta cảm thấy mình không chỉ có hiện thực mà còn có lịch sử. Trong cuốn sách lớn về lịch sử này có những bức ảnh thời tuổi trẻ của bạn. Khi ngắm nhìn những bức ảnh cũ ấy, bạn không chỉ cảm khái thời gian trôi nhanh như một mũi tên, mà còn thấy tự hào về những hồi ức đẹp đẽ đó. Cảm giác nhớ hồi đấy bất giác nảy sinh. Ngày diễn ra buổi họp lớp, bạn lại như trở về quá khứ, lọc bỏ những điều không vui và buồn bã. Ngay cả nỗi đau cũng vơi bớt đi rất nhiều. Tốt nghiệp nhiều năm, bạn có mong chờ một buổi họp lớp không? Làm bạn cùng lớp mấy năm, nhưng tình cảm xưa cũ thật khó quên. Nếu không họp mặt một lần, có thể bạn sẽ nuối tiếc cả đời. Vậy thì hãy chọn một ngày nhàn rỗi, vứt hết mọi việc qua một bên, để những năm tháng trẻ trung đã trôi qua được tái hiện. Uống trà, trò chuyện, ăn cơm, hát karaoke. Dù năm tháng đã khiến chúng ta thay đổi hoàn toàn, nhưng trong tim vẫn còn lưu lại những nhiệt huyết thời trẻ. Một cuộc họp lớp khiến ngày xưa tái hiện một cách hoàn hảo. Tất nhiên, có thể họp lớp không tốt đẹp như trong tưởng tượng. Bây giờ có thể mọi người đều đang đối mặt với cuộc sống mưu sinh vất vả. Nếu bạn cùng lớp có thể cùng tận hưởng các mối quan hệ, các nguồn tài nguyên tất nhiên là tốt nhất, nhưng cũng có thể sẽ bị tổn thương khi so bì với nhau. Họp lớp có thể mang lại cho chúng ta niềm vui, cũng có thể chỉ mang lại một tiếng thở dài. Những buổi họp lớp khác nhau sẽ hơi khác nhau. Trong buổi họp lớp trung học, đại học, nghiên cứu sinh, tâm thái, đề tài và các bạn học tham gia buổi họp lớp đều sẽ có sự khác nhau. Buổi họp lớp thời trung học sẽ có một bộ phận lớn bạn không đến dự. Phần lớn các bạn này đều là những người không được thành công, không muốn đến gặp bạn học cũ. Nói một cách tương tự đối, người chịu đến đều là những người thành đạt. Trong buổi họp lớp đại học, sự khác biệt giữa mọi người rất nhỏ, có nhiều tiếng nói chung. Dù sau khi tốt nghiệp các bạn làm các ngành nghề khác nhau, nhưng ít nhất về cơ bản có thể đảm bảo là có công việc ổn định. Cho nên, khi tổ chức họp lớp thường tất cả đều đến khi được gọi. Tuy sau tốt nghiệp công việc và tâm thái có sự thay đổi, nhưng cơ bản vẫn dễ tổ chức.
Nếu là họp lớp nghiên cứu sinh, khoảng cách giữa các bạn học sẽ càng nhỏ hơn nữa vì số lượng bạn học cùng không nhiều. Về cơ bản đó chính là một hội nhóm nhỏ, mọi người đều có chí hướng thành tựu sở thích khá tương đồng, có nhiều tiếng nói chung. Khi trò chuyện không cần kiêng kỵ nhiều, không khí sẽ thoải mái nhẹ nhàng hơn. Bạn học nữ nhớ về quá khứ, bạn học nam nghĩ tới tương lai. Trong buổi họp lớp, vô tình hay cố ý tự nhiên sẽ có sự so sánh tình trạng cuộc sống hiện tại. Tất nhiên sẽ nảy sinh tâm lý thất vọng hay buồn bã. Điều này cũng hết sức bình thường. Khi họp lớp, các bạn nữ dễ nhớ về quá khứ, thích nói về cảm nhận và những chuyện từng trải qua khi học cùng lớp năm xưa, và so sánh xem da ai đẹp, chăm sóc tốt hơn, ai mặc đồ đẹp, chồng ai tốt, con ai ngoan. Nói một cách chỉnh thể, phụ nữ quan tâm đến sức khỏe hơn, dù là sức khỏe của mình hay bạn đời. Còn bạn nam tuy lúc tụ họp cũng thích nói về chuyện cũ, nhưng đa phần là dùng để trêu chọc nhau. Họ thích nghĩ về tương lai hơn, so sánh địa vị xã hội, công việc của ai tốt hơn, ai giàu có hơn, ai có quan hệ xã hội rộng hơn, sau đó tưởng tượng về tương lai. Ví dụ năm tới định đổi việc gì, mua xe gì, có nghiệp vụ gì, hợp tác làm ăn với ai. Đàn ông có sự kỳ vọng khá cao với tương lai nên thích nói về nó. Một số bạn nữ thời đại học từng có tình cảm hoặc hẹn hò với nhau vì nhiều vấn đề mà mỗi người một ngã. Khi gặp nhau trong buổi họp lớp, tâm thái cũng không giống những người khác, nhưng có một điểm chung, đó là đều muốn xem đối phương sống như thế nào. Có điều khi gặp đối phương hiện tại, trong lòng khó tránh cảm thấy thất vọng, vì phần lớn đàn ông đều mất dáng, phụ nữ cũng già đi, có nếp nhăn. Thêm vào đó là sự chuyển biến tâm lý nhiều năm qua, tự nhiên sẽ có cảm giác thất vọng. Nói một cách tương đối, đàn ông hy vọng người yêu năm xưa có cuộc sống tốt đẹp, hạnh phúc, giống như câu nói chỉ cần em sống tốt hơn anh. Đây cũng là một biểu hiện của sự buông bỏ. Còn phụ nữ một mặt hy vọng người yêu cũ sống tốt và không quá thất vọng về cô ta hiện tại, vẫn còn nhiều tình cảm lưu luyến, nhưng đồng thời cũng không muốn người yêu cũ hơn xa chồng mình. Điều đó không khác nào một sự phủ định đối với cô ta. Khi họp mặt bạn cũ, khó tránh khỏi nảy sinh tâm lý thất vọng, buồn bã. Tâm lý này còn có liên hệ mật thiết tới thời gian họp mặt. Họp lớp đại học sau khi tốt nghiệp 5 năm, mọi người đều đầy mơ mộng về tương lai. Sự cách biệt giữa mọi người cũng không quá lớn, tình cảm quá khứ chiếm vị trí quan trọng. Họp mặt lúc này tình cảm sẽ rất nồng nhiệt. Họp lớp đại học sau khi tốt nghiệp 10 năm, có một bộ phận sẽ không xuất hiện. Đàn ông có thể bận công việc hoặc vì mãi bất đắc chí. Còn phụ nữ có thể đã lấy chồng có con, đang lúc bận rộn nhất không thể đi được. Họp lớp đại học sau khi tốt nghiệp 15 năm, các bạn học ở tuổi này đang ở thời hoàng kim của cuộc đời, hoặc là cán bộ ở các cơ quan, hoặc thăng chức phát tài. Đàn ông đã có chút sự nghiệp, phụ nữ rảnh rang theo đuổi chất lượng cuộc sống. Lúc này họ rất sẵn lòng tham gia họp lớp, chỉ có thể vì áp lực công việc mà không đi được. Họp lớp đại học sau khi tốt nghiệp 20 năm, lúc này mọi người đều đã lớn tuổi, cuộc sống và tình cảm đều không còn nhiều biến động. Còn các bạn học cũ có thể tụ họp tất nhiên sẽ đến như bình thường. Người không thể đến thì đã không đến từ lâu rồi. Lúc này tâm thái mọi người đều trở nên bình thản, không còn tâm lý so bì như trước nữa. Mọi người tụ họp trò chuyện về phiền muộn của bản thân, tìm kiếm sự ủng hộ và thấu hiểu của nhau. Cảm giác thân thiết hơn trước, lúc này tình cảm bạn cùng lớp vô cùng sâu sắc. Sau khi nghỉ hưu, chuyện cũ đã thành mây khói. Cách nhìn nhận về đời, về người đều thoáng hơn, cởi mở hơn. Lúc này mọi người bắt đầu nói chuyện quá khứ, đem những điều tốt đẹp ra hồi tưởng lại. Buổi tụ họp vào lúc này không những là sự hoài niệm về thời gian đã qua, cũng là đang tạo ra một trải nghiệm mới. Buổi tụ họp như thế cũng khá vui vẻ, thoải mái. Bất cứ một buổi tụ họp nào đều không thể đạt được mục tiêu tất cả đều có mặt.
Có thể có những người vì cuộc sống không như ý nên không muốn xuất hiện trước mặt mọi người. Một số người vì quá bận rộn công việc nên không đến được. Còn có một số người không muốn đưa gia đình đến gặp mặt mọi người. Khi họp mặt, sự so bì là rất bình thường. Nói chuyện quá khứ, hiện tại và tương lai tất nhiên sẽ khiến một số người trong lòng không vui. Thế là rất nhiều người nửa thích nửa không thích việc họp lớp. Vì thế trước khi họp lớp, phải giữ tâm thái biết lấy đủ làm vui. Nói với bản thân mọi người đều đến để hoài niệm quá khứ, đến để cùng nhớ lại quãng thời gian mà ta không thể quên được. Còn so bì là hiện tượng bình thường. Nhìn nhận nó bằng tâm thái bình thản, tự nhiên bạn sẽ thấy không còn khó chịu nữa. Nếu bạn vẫn còn hoài niệm những ngày tháng cùng vui, cùng buồn, cùng học, cùng chia sẻ, cùng trải qua các kỳ thi, cùng ăn uống chơi đùa vô lo vô nghĩ, vậy thì hãy tổ chức hoặc tham gia một buổi họp lớp. Tuy trong buổi họp lớp có thể sẽ xảy ra việc khiến bạn hoặc người khác không vui, nhưng hơn thế vẫn là niềm vui được gặp gỡ bạn học cũ. Nếu không họp mặt một lần, chắc chắn bạn sẽ tiếc nuối cả đời. 85. Trân trọng gìn giữ những món đồ lưu giữ tình cảm của bạn. Trong cuộc sống, chúng ta không thể tính toán mình đã từng dùng bao nhiêu món đồ, nhưng sẽ có những món đồ được lưu giữ và làm lay động ký ức của chúng ta. Rất nhiều cha mẹ giữ lại quần áo, đồ chơi, bản thành tích học tập, ảnh từ nhỏ tới lớn của con cái. Những thứ này đều là kho báu của tình yêu. Bạn có thể cũng sẽ trân trọng gìn giữ rất nhiều thứ. Kẹp sách bạn tặng, thư tình bị trả lại từ mối tình đầu, thư của cha, món quà nhỏ của người bạn thầm yêu, món quà sinh nhật đầu tiên mà bạn được tặng, tờ biên lai món tiền đầu tiên bạn gửi về nhà. Trong cuộc sống, chúng ta có thể sẽ nhận được rất nhiều món quà đẹp đẽ, tinh xảo, nhưng khi chuyển nhà bạn vẫn phải bỏ lại chúng. Ngược lại, có những thứ dù bạn đi đâu cũng không muốn rời xa, dù chỉ là một cái túi đựng đồ, bạn cũng sẽ đem chúng theo, vì chúng chất chứa một tình cảm. Một diễn viên nổi tiếng đã kể về chiếc khăn bà ngoại tặng một cách vô cùng tình cảm. Trước khi tôi ra đời, ngoại đã sống cùng chúng tôi. Mỗi ngày sau khi tan học, ngoại luôn ở nhà đợi tôi. Bà chuẩn bị cho tôi một chiếc bánh chuối đầy bơ, vừa mới ra lò, và một cốc sữa. Ngồi trước bàn ăn, tôi luôn kể với ngoại hôm nay ở trường có chuyện gì thú vị. Tiếp đó chúng tôi sẽ chơi bài với ngoại, và tôi thắng. Vì ngoại lúc nào cũng nhường tôi. Ngoại thích ôm tôi vào lòng. Mỗi khi tôi buồn, ngoại sẽ ôm tôi và nói mọi chuyện rồi sẽ ổn. Tôi cũng tin lời ngoại. Nhưng năm tôi 17 tuổi, bệnh tim của ngoại phát tán. Bác sĩ nói có thể ngoại sẽ không bao giờ khỏe lại nữa, nên không thể về nhà được. Tối đó tôi cầu xin Thượng Đế. Tôi nói với người tôi rất yêu ngoại, cầu xin người đừng đưa ngoại đi. Nhưng Thượng Đế không hề nghe thấy lời cầu xin của tôi. Mấy tuần sau ngoại qua đời. Suốt mấy đêm sau đó, tôi đều ngủ trong nước mắt. Một hôm, tôi cầm chiếc khăn kiểu Afghanistan mà ngoại đang cho tôi đắp. Vừa khóc vừa nói với mẹ, chiếc chăn này khiến con cảm thấy rất gần gũi với ngoại, nhưng con lại không thể ôm ngoại. Con không thể chịu được điều đó. Thế là mẹ cất chiếc chăn đi. Gìn giữ cẩn thận cho đến hôm nay, chiếc chăn này vẫn là một trong những món đồ quý giá nhất của tôi. Tôi luôn cảm thấy ngoại ở bên cạnh tôi. Khi tôi tốt nghiệp, khi tôi lấy vợ, tôi luôn cảm nhận được ngoại ở đó. Trong thời gian vợ tôi mang bầu, tôi dành rất nhiều thời gian ở bên cô ấy trong bệnh viện, vì tình trạng cô ấy không tốt, còn mắc biến chứng nghiêm trọng nữa. Kết quả mấy tuần trước khi vợ sinh, tôi bị công ty sa thải. Khi vợ tôi sắp sinh, cô ấy bị nhiễm độc máu. Trước khi sinh, huyết áp của cô ấy tăng vọt. Cô ấy đi lại trong phòng chờ, còn cha mẹ tôi đang trên đường tới. Tôi chưa bao giờ cảm thấy bất lực và cô đơn như lúc đó. Đột nhiên, tôi cảm thấy ngoại ôm tôi vào lòng. Mọi chuyện rồi sẽ ổn. Tôi gần như có thể nghe thấy lời ngoại nói. Đồng thời phòng bên vọng lại tiếng khóc của con trai tôi. Nó đã ra đời rồi. Mấy phút sau, huyết áp của vợ tôi cũng hạ. Cô ấy nhanh chóng qua cơn nguy hiểm. 2 tuần sau, một người giao hàng mang một bưu kiện tới.
Đó là quà cho con trai tôi. Trên hộp viết món quà tặng cho một đứa cháu rất đặc biệt. Trong hộp là một chiếc chăn đan tay rất đẹp và một đôi giày cho trẻ sơ sinh. Trên tấm thiệp viết: cụ biết khi cháu ra đời, cụ đã không còn ở trên đời nữa. Cụ nhờ người khác đan cho cháu chiếc chăn này. Đôi giày này là cụ làm trước khi đến thiên đàng. Ký tên cụ ngoại. Có những thứ không thể vứt bỏ. Nó chất chứa tình cảm của bạn, mang theo hồi ức đẹp đẽ của bạn. Tuy không có giá trị vật chất lớn, nhưng lại được ngưng kết từ tình cảm vô giá. Vì thế nó đáng được bạn trân trọng, gìn giữ cả đời. Có một câu chuyện khác về chiếc tẩu thuốc bằng ngọc có hoa văn rồng. Hồi nhỏ nhà tôi rất nghèo. Cả nhà 7 người đều trông chờ vào đồng lương ít ỏi của cha. Cha là một người lạc quan. Ông chưa bao giờ bị sự khó khăn của cuộc sống quật ngã. Ông luôn mỉm cười. Trên mái đầu hơi hói là một chiếc mũ trông rất buồn cười. Miệng ngậm chiếc tẩu thuốc bằng ngọc có hoa văn rồng mà ông không bao giờ rời tay. Nghe nói chiếc tẩu này là báu vật gia truyền của nhà tôi, được truyền lại từ thời Tống. Cha thường nói dù nghèo đến mức đi ăn xin cũng không bán chiếc tẩu này. Khi tôi thi đỗ trường đại học mình mong muốn, cha cầm tờ giấy báo trúng tuyển đại học và khóc. Ông cầm tờ thông báo chạy đi khắp nơi, tự hào nói với mọi người: các ông xem này, thằng con tôi đỗ đại học rồi. Trên mặt là nụ cười đặc biệt của riêng ông. Thế nhưng sau đó một vấn đề rất lớn đè nặng lên gia đình tôi. Đó chính là tiền học và tiền sinh hoạt. Lúc đó tôi thậm chí đã nghĩ đến chuyện bỏ học, kiếm tiền cho các em đi học. Nhưng một hôm, cha đội mưa từ bên ngoài trở về, cười hà hà lấy ra một túi tiền từ trong người. Đó là một số tiền rất lớn. Tôi vô cùng kinh ngạc trước số tiền đó. Tôi hỏi: ở đâu ra nhiều tiền thế ạ? Cha nói: chuyện đó con đừng bận tâm, lên đại học chăm chỉ học hành, đừng làm mất mặt cha. Tôi nghi hoặc nhận số tiền đó, đột nhiên ngạc nhiên kêu lên: cha, tẩu thuốc của cha đâu? Lúc này chiếc tẩu quý giá của cha đã không còn trên tay ông nữa. Cha cười ngượng ngùng, vỗ vỗ vai tôi nói: con, việc học quan trọng, chứ tẩu thuốc có là gì đâu. Tôi không biết nên nói gì, chỉ khóc. Rất nhiều năm trôi qua, sau khi tốt nghiệp tôi vào làm ở một công ty. 15 năm sau được thăng chức, trở thành tổng giám đốc của công ty này. Lúc này cha tôi tóc đã bạc trắng. Vào ngày đại thọ 60 tuổi của cha, tôi vội vã về nhà. Chưa vào cửa đã nghe thấy tiếng cười sảng khoái của cha. Này con về trễ ngày mừng thọ của cha, phải phạt 3 ly rượu. Cha vui vẻ, cao giọng nói. Tôi đi tới ôm lấy cha, đưa cho ông một hộp quà bằng giấy màu. Cha xem con tặng cha quà gì này. Cha mở ra xem đi. Cha cười mở quà ra. Tay ông run run, đôi mắt ông rưng rưng lệ. Mẹ tò mò nhìn vào hộp. Trời, sao có thể? Đây không phải là cái tẩu ngọc của ông sao? Tôi nói với cha: con đã tìm chiếc tẩu này rất lâu rồi, năm nay mới tìm được, vừa hay dùng làm quà sinh nhật cho cha. Cha không nói gì, chỉ ôm tôi. Nhìn chiếc tẩu nói: người bạn già, ông lại về rồi, chúng ta hút một tẩu nhé. Bây giờ cha đã đi xa, chiếc tẩu này truyền lại cho tôi luôn gìn giữ nó thật cẩn thận. Chiếc tẩu này rốt cuộc giá bao nhiêu tiền đã không còn quan trọng nữa. Điều quan trọng là nó đại diện cho tình yêu vô tư của cha dành cho con, cũng đại diện cho tình yêu của con với cha. Thế nhưng những điều này đều không thể diễn tả bằng lời, vì đó là tình yêu, mà tình yêu thì không thể diễn tả. Ngoài trân trọng giữ gìn chiếc tẩu ngọc chứa đầy tình cảm sâu sắc đó, còn gì có thể bày tỏ được sự tôn kính, yêu quý và nhớ nhung đối với người cha đã đi xa nữa đây. Trong cuộc sống, luôn có những thứ có thể gợi lại hồi ức của chúng ta, có thể khiến chúng ta bất giác rơi lệ, hạnh phúc hay bi thương. Nhưng chung quy đó là những tình cảm không thể dứt bỏ, là tình yêu, tình thân, tình bạn. Vậy thì hãy trân trọng gìn giữ những tình cảm bạn không thể dứt bỏ cùng những món đồ đó nhé. 86. Trân trọng mối tình đầu khó quên. Mối tình đầu là một từ đẹp đẽ biết bao. Nó chính là bông hoa nhỏ ướt đẫm sương đêm.
Dù có xa xôi đến mấy, bạn vẫn có thể ngửi được hương thơm của nó, giống như một cốc nước. Nhiều năm sau vẫn có thể thưởng thức được vị ngọt thanh của nó, giống như một giấc mơ không bao giờ biến mất, thi thoảng lại khiến lòng bạn xao xuyến. Mỗi người đều có mối tình đầu. Mối tình đầu cũng là tình cảm đẹp đẽ nhất trong cuộc đời con người. Khi bạn bắt đầu biết để ý người khác giới, tự dưng bạn suốt ngày mơ hết giấc mơ này đến giấc mơ khác. Trong giấc mơ ấy là sự xao động, mơ hồ, trông đợi và hy vọng. Đột nhiên có một ngày, một người vô tình xuất hiện trước mặt bạn. Nhịp tim bạn thay đổi một cách lạ lùng. Bạn bắt đầu trở nên ngu ngơ, bắt đầu nói năng lộn xộn, bắt đầu luống cuống. Khi đêm xuống, bạn thường hay ngẫm nghĩ phân tích từng câu nói của người đó, buồn bã vì từng cái chau mày, vui sướng vì một nụ cười của người đó. Khi bạn yêu lần đầu, có thể bạn đã bày tỏ tình cảm của mình nhưng không có kết quả. Có thể chỉ giấu tình cảm đó trong lòng, mặc thời gian trôi qua, tình cảm ấy vẫn rõ nét như ngày nào. Nhưng dù thế nào, trong cuộc đời bạn, mối tình đầu là khắc cốt ghi tâm nhất. Dù bạn ở độ tuổi nào, bạn cũng đều dành cho mối tình đầu một tình cảm đặc biệt và duy nhất. Mỗi khi nhớ lại thời khắc hạnh phúc đó, từng kỷ niệm, từng cảm xúc sẽ lấp đầy ký ức bạn. Khi yêu lần đầu, có thể bạn từng đau đớn tột độ. Diệu nói mối tình đầu của anh ta kéo dài 5 năm, từ yêu thầm đến chính thức hẹn hò, từ tình yêu lén lút, giấu giếm cha mẹ, thầy cô, đến khi công khai yêu nhau. Cuối cùng anh ta có thể hạnh phúc với tình yêu của mình. Nhưng một hôm, bạn gái hẹn anh ta ra một quán cà phê. Đầu tiên cô ấy đăm đăm nhìn anh ta, sau đó bình tĩnh nói: "Em sắp lấy người khác rồi, là thật đấy." Vào giây phút đó, Diệu nghĩ đến chuyện quỳ xuống xin cô ấy đừng đi. Nhưng anh ta không làm vậy. Anh ta chỉ uống một ngụm cà phê đắng ngắt, sau đó bình tĩnh nói với bạn gái: "Em đi đi, chúc hai người hạnh phúc." Sau đó bạn gái rời khỏi quán cà phê tràn ngập tiếng thì thầm của các cặp tình nhân đó. Diệu cũng nhanh chóng rời khỏi đó, tìm một quán rượu tự chuốc cho mình say. Sau đó anh ta phải mất nửa năm mới có thể trở lại cuộc sống bình thường. Bây giờ Diệu đã có thể kể cho bạn bè nghe kết thúc của mối tình này. Lúc đó ngốc thật đấy, lại còn suy nghĩ tới cái chết nữa. Ha ha, bây giờ nghĩ lại, được sống còn quan trọng hơn bất cứ thứ gì. Có rất nhiều mối tình đầu có kết cục tương tự. Đó là nỗi đau khổ có diễn tả được thành lời, là sự đau đớn bỏng cháy, là nỗi sầu hận ly biệt không thể dứt. Nhưng thời gian rồi sẽ mang đi tất cả. Dù lúc đó tình cảm có mạnh liệt thế nào, có khó quên ra sao, cuối cùng khi ngày mới đến, tình yêu mới đến, tình cảm ấy đều sẽ trở nên nhẹ nhàng như mây gió. Kết cục của mối tình đầu thường là như vậy. Cuối cùng đều quên đi sự tổn thương đôi bên gây ra cho nhau, biến thành một hồi ức đẹp đẽ. Sao chúng ta không đựng những ký ức, cảm xúc tốt đẹp và ấm áp của mối tình đầu vào một chiếc hộp thủy tinh xinh xắn, đợi đến khi tuổi xuân qua đi, mái tóc đã bạc, lại mở chiếc hộp ra để dòng chảy ấm áp phả vào mặt chúng ta, mang lại cho chúng ta hồi ức và sự an ủi. Khi yêu lần đầu, chúng ta không thể hiểu tình yêu. Tân là một cô bé trưởng thành muộn. Cô nói vậy, trước 18 tuổi, cô không hiểu sao đám bạn xung quanh lại chìm đắm trong tình yêu đến thế. Cho đến khi một nam sinh chuyển tới lớp cô, cuối cùng cô mới hiểu sức mạnh của tình yêu lớn đến nhường nào. Vẻ u buồn, cô độc và âm thầm nhẫn nại của nam sinh đó khiến cô rung động. Lúc này cô mới phát hiện hóa ra mình cũng là một người đa cảm ủy mị. Cô bắt đầu chú ý tới cậu ta. Mỗi ngày bước vào lớp cô đều nhìn ngay ra chỗ cậu ta ngồi xem có trống không. Khi đám bạn cùng lớp trò chuyện cười đùa, tai cô luôn chỉ nghe những lời cậu ta nói. Cô sợ nhất là cuối tuần, vì cuối tuần là những 2 ngày không được thấy cậu ta. Tuy cô luôn nghĩ đến cậu ta, trước khi đi ngủ đều nhớ lại từng cử chỉ lời nói của cậu ta mấy trăm lần, nhưng cô chưa bao giờ nói với cậu ta điều đó. Hơn nữa cũng không bao giờ chủ động bắt chuyện với cậu ta. Bây giờ hơn 20 năm đã trôi qua, cô đã từ một thiếu nữ ngây thơ trở thành một bà mẹ có 2 con gái. Lúc này gặp lại cậu nam sinh năm xưa,
Cô phát hiện cậu ta chỉ là một người rất bình thường. Cậu ta cao và gầy, dáng đi hơi lảo đảo, trên gương mặt nhỏ xíu là một cái kính rất to, nói chuyện nhát rừng. Thật ra cậu ta cũng không phải là mẫu người cô thích. Ấy vậy mà hồi trẻ, cậu ta lại là hoàng tử bí mật của cô. Đúng vậy, khi yêu lần đầu chúng ta không thể hiểu được tình yêu. Tình yêu lúc đó chỉ là mơ hồ có chút thiện cảm với người khác giới. Thiện cảm này thường khiến chúng ta tưởng tượng người đó như hoàng tử hoặc công chúa. Từng cử chỉ hành động của người đó đều có sức hấp dẫn đặc biệt. Tuy đó chỉ là động tác bình thường, nhưng chúng ta vẫn có thể nhận ngay ra người đó trong đám đông. Mối tình đầu như thế thực ra chỉ là một thiện cảm mông lung mà thôi. Nhưng chính mối tình đầu như thế vẫn khiến ta khắc cốt ghi tâm. Dù đối phương nho nhã hay thô lỗ, xinh đẹp hay bình thường, trong những năm tháng tuổi xuân đó, họ vẫn là hoàng tử công chúa trong tim chúng ta, vẫn là nhân vật chính ngọt ngào nhất. Trong những năm tháng mơ hồ mông lung đó, tình đầu đã qua không bao giờ trở lại. Cho cậu biết một bí mật, hôm qua tớ nhận được điện thoại của anh ấy rồi. Lệ phấn khích nói, gương mặt trắng trẻo có chút e thẹn. Anh ta là mối tình đầu của cô, một chàng trai mà đến giờ cô vẫn nhớ nhung. Tôi mỉm cười chúc mừng cô một cách thật lòng. Lệ thấy tôi nhìn cô ấy chằm chằm, liền khe khẽ nói thêm, tối qua uống nước hơi nhiều nên mắt hơi sưng một chút. Câu nói này cho thấy cô ấy đã có biết bao trằn trọc suy tư, cả đêm khó ngủ. Tuy là mối tình đầu của cô ấy, nhưng anh ta lại không hề biết, vì từ đầu đến cuối Lệ là người yêu thầm anh ta. Ngoài mặt, ba chúng tôi là bạn thân, bạn rất thân. Anh ta hơi vô tư, không biết có hiểu tình cảm Lệ dành cho mình không. Vì dù gì Lệ cũng là người giấu tình cảm mình rất kín. Bao nhiêu năm qua, cô vẫn không quên được anh ta. Lệ nói anh ta gọi điện là muốn mời cô ấy đi uống rượu mừng. Người kết hôn là chị anh ta. Lúc đó hai người nói về tình hình của mình sau khi tốt nghiệp, hàn huyên chuyện cũ. Nói dăm ba câu chuyện bình thường. Tất nhiên cuối cùng anh ta chân thành nói hy vọng cô ấy có thể đến dự. Lệ hơi cảm động trước thành ý đó. Đi không? Tôi hỏi trong tiềm thức của tôi luôn hy vọng mối tình này sẽ có một kết thúc hạnh phúc. Không, Lệ đáp, là đám cưới của chị anh ấy. Tớ đi cũng không có ý nghĩa gì. Hơn nữa, dạo này công việc bận lắm. Ngoan ngoãn ở nhà thì hơn. Chỉ vì thế thôi à? Có những chuyện tớ cũng nghĩ thông suốt rồi. Cái gì đã qua đều qua rồi. Cái gì đã qua đều qua rồi. Mối tình đầu đã trở thành một phần lịch sử. Nhưng cuộc sống vẫn phải tiếp tục. Không ai có thể dừng lại không đi nữa. Cho nên mối tình đầu chỉ là một giai đoạn trong cuộc đời. Tuy nó là giai đoạn đẹp đẽ nhất, ấm áp nhất. Vậy thì hãy trân trọng cất giữ mối tình đầu. Hoài niệm về mối tình đầu thật ra là lưu luyến một tình cảm trong sáng thuần khiết trong quá khứ. Là sự mong ước về một tình cảm tốt đẹp. Hãy giữ lại sự chân thật thuở ban đầu. Giữ lại phần thiện lương của mối tình đầu. Để chúng là những gì đẹp nhất trong ký ức của chúng ta mãi mãi về sau. 87. Khen ngợi và tán đồng bạn đời của bạn. Thời xưa, có một ngụy quan ban ngày xử lý sự vụ ở nha môn, tối đến lại về với gia đình. Một buổi tối, vợ ông ta làm cho ông ta món vịt hấp. Ông ta nhìn con vịt rồi nói với vợ, nương tử, tại sao vịt nhà người ta đều có hai chân, còn vịt nhà mình chỉ có một chân? Nương tử đáp, tướng công, chàng không biết sao? Vịt nhà ta chỉ có một chân, không tin chàng đi xem. Ngụy quan cảm thấy kỳ lạ, liền ra xem. Hóa ra lũ vịt đang ngủ, đứng bằng một chân. Vị quan nói, hóa ra là vậy. Sau đó ông ta lập tức vỗ tay mấy cái. Lũ vịt giật mình thức dậy, thò một chân còn lại ra chạy mất. Vị quan đắc ý, nàng xem bây giờ có hai chân rồi. Nương tử nói, tướng công chàng xem, phải có sự vỗ tay khen ngợi của chàng, nó mới có hai chân. Người chồng khen ngợi và tán đồng vợ nhiều một chút, vợ sẽ can tâm tình nguyện làm nhiều việc hơn nữa cho gia đình này, mới trở nên càng thảo hiền hơn, gia đình mới ấm áp. Còn người vợ khích lệ và ủng hộ chồng, người chồng mới có tâm trạng vui vẻ, làm việc cố gắng, trở nên có trách nhiệm hơn.
Trong cuộc sống và tình yêu, khen ngợi quan trọng như thế đấy. Khi đời sống tình cảm vừa bắt đầu, người yêu nhau đều rất chú ý mọi thứ mà đối phương làm cho mình. Dù chỉ là một việc rất nhỏ, cũng cảm thấy vô cùng hạnh phúc. Vì thế giai đoạn này luôn ngập tràn lời khen và sự tán đồng. Thế nhưng, cùng với thời gian, khi người yêu dần trở nên quen thuộc, những cử chỉ đầy tình yêu cũng trở nên không có gì đáng chú ý nữa. Khen ngợi tán dương cũng trở thành xa xỉ. Rất nhiều người cảm thấy vợ chồng là một thể, là người một nhà, có gì nói nấy, sao phải thường xuyên khen ngợi nhau? Làm thế chẳng phải thừa, chẳng phải rất giả tạo sao? Thật ra khen ngợi là nhu cầu tâm lý bình thường của con người. Trong rất nhiều nhu cầu tâm lý, được người khác tôn trọng và thể hiện bản thân là hai nhu cầu quan trọng nhất. Một người tâm lý khỏe mạnh khi được người khác coi trọng và tôn trọng sẽ nảy sinh cảm giác thỏa mãn, hạnh phúc và vui sướng. Giữa hai vợ chồng cũng vậy. Thật ra, đây cũng là một cách giáo dục con cái, là một phương pháp giáo dục gia đình. Khi bạn khen ngợi bạn đời, không chỉ bạn đời của bạn cảm thấy hạnh phúc, mà con cái trong nhà cũng tiếp thu được nhiều điều. Đó là vì khi bạn thường xuyên khen ngợi bạn đời, các con cũng chỉ nghe thấy, ghi nhớ trong lòng. Như vậy, từ những lời nói của cha mẹ, chúng sẽ biết thế nào là đúng, thế nào là lương thiện và tốt đẹp. Học cách khen ngợi bạn đời của bạn. Hai vợ chồng cùng sống chung cùng nhau, tất nhiên sẽ để lộ ra khuyết điểm trước đó không biểu hiện ra. Lúc này, chỉ vì đối phương có khuyết điểm mà không khen ngợi, không phát hiện ưu điểm của đối phương, thì bạn là người không biết ân cần. Vì hôn nhân là do hai người cùng xây dựng, người biết phát hiện ưu điểm của đối phương sẽ ít nhìn vào khuyết điểm của người kia. Cuộc sống sẽ thêm phần ấm áp và bao dung, thêm phần yêu thương. Có một họa sĩ tài năng xuất chúng gặp một cô gái xinh đẹp, liền sinh lòng ái mộ. Anh ta nhìn ngắm cô gái say đắm, trò chuyện với cô, càng lúc càng có thiện cảm. Trước những lời khen ngợi tán dương, trước sự quan tâm ân cần của anh ta, cô gái cũng đem lòng yêu. Cuối cùng hai người cùng nhau bước vào thánh đường. Thế nhưng sau khi kết hôn không lâu, cô gái xinh đẹp này phát hiện tình cảm của chồng dành cho mình chỉ xuất phát từ góc độ nghệ thuật. Trong mắt họa sĩ, cô có một vẻ đẹp cổ điển hiếm có. Khao khát lớn nhất của anh ta là thể hiện vẻ đẹp này lên tranh vẽ. Thế là sau khi cưới, người vợ bắt đầu kiên nhẫn ngồi làm mẫu trong phòng vẽ cho chồng. Cô thường ngồi một mạch mấy tiếng đồng hồ mà không hề kêu ca. Cô luôn mỉm cười nhìn anh ta, hy vọng anh ta có thể cảm nhận được tình yêu của cô trong nụ cười ấy. Có lúc cô thật sự rất muốn lớn tiếng nói với chồng: hãy yêu con người em, yêu người phụ nữ trong em, đừng chỉ yêu như một món đồ. Nhưng cô không làm vậy vì cô biết khi vẽ anh ta vui vẻ đến giường nào. Cô hy vọng nhờ sự cố gắng của mình, anh ta sẽ giữ được niềm vui đó. Họa sĩ là một người cuồng nhiệt. Anh ta hoàn toàn chìm đắm vào việc vẽ tranh mà không phát hiện cơ thể cô đang yếu dần, đang phải chịu sự dày vò của bệnh tật. Khi bức tranh này gần hoàn thành, tâm trạng của họa sĩ càng phấn khích. Anh ta chìm đắm trong việc sáng tác, không thể dứt ra được. Lúc này anh ta chỉ nhìn thấy sự họa mỹ của cô. Nếu anh ta nhìn cô bằng ánh mắt của một người chồng, sẽ nhận ra thần sắc của vợ mình rất xấu. Cơ thể cô rất cần được chăm sóc. Khi họa sĩ vẽ xong nét bút cuối cùng, anh ta lùi lại một bước, ngắm nhìn tác phẩm nghệ thuật mà mình dày công tạo ra, liền mừng rỡ kêu lên: đây mới là sinh mệnh thật sự. Nói xong, anh ta nhìn về phía vợ mình, mới phát hiện cô ta đã chết rồi. Bi kịch của họa sĩ là ở chỗ anh ta không biết thưởng thức vẻ đẹp và tình yêu dịu dàng của vợ mình. Hôn nhân không phải công việc. Anh ta quên rằng trong hôn nhân mình là chồng, chỉ biết tán thưởng vợ bằng ánh mắt nghề nghiệp. Nhưng đó không phải là sự tán thưởng mà người vợ cần. Cô cần tình yêu của anh ta. Tán thưởng phần tính cách mà bạn đời của bạn muốn bạn khen ngợi, đó mới là bí quyết để học cách tán thưởng. Mỗi người đều có ưu điểm của mình, cũng có đủ loại khuyết điểm. Tại sao một số cặp vợ chồng luôn bất hòa, cãi vã vì đủ thứ chuyện? Đó chính là vì quá bới móc sai sót của đối phương, thiếu sự khen ngợi và khích lệ ưu điểm của đối phương.
Nếu bạn có thể đổi ánh mắt soi mói thành ánh mắt tán thưởng để nhìn bạn đời của mình, thì bạn cũng sẽ không có nhiều phiền muộn đến thế. Bạn đời cũng sẽ không cảm thấy khổ sở như thế. Hãy học cách tán thưởng bạn đời của bạn, học cách phát hiện ưu điểm và phóng to những ưu điểm này lên. Dành cho người đó sự thấu hiểu và bao dung, khích lệ và ủng hộ. Bạn đời của bạn sẽ cảm thấy tình yêu bạn dành cho người đó. Đồng thời trong môi trường thoải mái đó, trở thành người mà bạn hy vọng họ trở thành, người đó cũng sẽ quay lại khen ngợi và khích lệ bạn. Như thế, cuộc sống hôn nhân của hai người mới càng hòa hợp, hạnh phúc bền lâu. 88. Làm tốt vai trò người chủ gia đình. Một số người thường nói vợ làm việc nhà là điều tất nhiên, chồng kiếm tiền cho vợ tiêu là nghĩa vụ của họ, chồng làm việc mệt nhọc về nhà cho vợ chăm sóc là phải đạo, vợ tiêu tiền của mình cũng là đương nhiên, muốn tiêu thế nào thì tiêu. Nhưng suy nghĩ và cách làm này đều phiến diện, đều không thật sự đúng với nội hàm của hôn nhân. Trong sự kết hợp để trở thành một gia đình hoàn chỉnh, hai vợ chồng đều có vai trò then chốt. Có thể nói họ đều là một nửa trụ cột của gia đình, đều là người chủ, đều phải gánh vác gánh nặng gia đình. Có thể bạn muốn làm một bà nội trợ bình thường, cả ngày ở nhà làm việc nhà, xem tivi. Nhưng nếu điều kiện gia đình không cho phép, năng lực của chồng bạn có hạn là vợ, bạn cũng nên gánh vác một nửa trách nhiệm gia đình. Còn đàn ông, dù bạn làm việc có mệt, có bận đến đâu, cũng cần giúp vợ gánh vác một phần việc nhà. Nếu không, sẽ chỉ khiến hai người trách móc, cãi cọ nhau nhiều hơn. Sau đó sinh ra sự chia rẽ lớn, hôn nhân như vậy sẽ không hạnh phúc. Sau khi có con, đứa con sẽ trở thành mối gắn kết duy nhất của gia đình chứ không phải là tình yêu. Một gia đình có hạnh phúc hay không là trách nhiệm của cả người chồng và người vợ. Người chồng phải xây dựng hôn nhân và gia đình. Đàn ông trong xã hội có hai việc phải làm, một là thành gia, hai là lập nghiệp. Đây là hai chuyện lớn mà mỗi người đàn ông đều phải thực hiện. Một người đàn ông có thành công hay không, chủ yếu là xét từ hai phương diện này. Người đàn ông chỉ có sự nghiệp, không có gia đình là người đáng thương. Người đàn ông chỉ có gia đình, không có sự nghiệp là người đáng được thông cảm. Từ góc độ này thì chuyên tâm xây dựng hôn nhân và gia đình là rất quan trọng trong cuộc sống của người đàn ông. Gia đình có thành công hay không cũng là một tiêu chí quan trọng để đánh giá trải nghiệm cuộc đời của anh ta có hoàn hảo hay không. Sự nghiệp cần cố gắng theo đuổi, chuyên tâm xây dựng hôn nhân và gia đình cũng vậy. Với vai trò trụ cột trong gia đình, đàn ông là chồng là cha, cần yêu vợ một cách chân thành, cần bảo vệ, chăm lo cho con cái hết lòng. Có sự ủng hộ của gia đình, thành công trong sự nghiệp mới là một niềm tự hào. Đàn ông phải gánh vác trách nhiệm kiếm tiền nuôi gia đình nặng nề hơn. Đây không phải là chủ nghĩa nam quyền. Tuy chúng ta thường nói đàn ông và phụ nữ đều như nhau, nam nữ bình đẳng. Sự bình đẳng này nếu hiểu đúng ra thì là sự bình đẳng về tư tưởng và nhân cách, chứ không phải là bình đẳng về trách nhiệm. Người đóng vai trò chủ đạo trong xã hội, trong gia đình vẫn là đàn ông, ít nhất là trong ý thức của chúng ta. Điều này đã trở thành một quan niệm đạo đức. Trong mắt đàn ông, người đàn ông có trách nhiệm dám gánh vác mới là người đàn ông tốt. Trong ánh mắt phụ nữ, người đàn ông tốt không chỉ có thể toàn tâm toàn ý yêu thương đối phương, còn phải có khả năng cho đối phương sự ấm áp của gia đình. Cho nên, một người đàn ông tốt không chỉ phải nỗ lực vì cuộc sống vật chất của gia đình, mà còn phải cố gắng hết sức giữ gìn niềm vui tinh thần của gia đình. Người đàn ông như vậy mới được coi là thật sự có trách nhiệm, không mất đi sự đam mê khi yêu vì cuộc sống gia đình, không lờ đi cảm xúc của vợ, thường xuyên quan tâm và khen ngợi đối phương, bớt phê bình và trách móc. Như vậy cuộc sống gia đình mới ngập tràn niềm vui. Là một người đàn ông tốt thì không có lý do gì lại khiến người thân phải đau lòng. Người đàn ông tốt cũng không có lý do gì không gánh vác trách nhiệm của mình, gia đình, tình yêu, quan tâm chăm lo cho cuộc sống hôn nhân của mình như chăm lo cho sự nghiệp của mình. Cho nên, đừng giao phó gia đình cho một phụ nữ. Trách nhiệm của đàn ông với gia đình không phải chỉ có kiếm tiền. Bạn có suy nghĩ giống thế này không? Bản thân chuyên tâm cho sự nghiệp, đi tu nghiệp, khởi nghiệp, đầu tư nhiều tâm sức cho lý tưởng. Tất cả việc nhà đều do phụ nữ làm hết. Dọn dẹp nhà cửa, nấu cơm, rửa bát, giặt quần áo, nuôi dạy con cái, quản lý chi tiêu.
chăm sóc những người trong gia đình. Nếu như vậy thì bạn cần bảo mẫu hoặc người mái dọn dẹp chứ không cần vợ. Khi bạn là người bạn yêu kết hợp thành một gia đình, tuy bạn gánh vác trách nhiệm kiếm tiền nuôi cả nhà, nhưng nhà không đồng nghĩa với phụ nữ. Phụ nữ cũng có lý do gì phải gánh vác tất cả trách nhiệm gia đình. Phụ nữ cũng cần có sự nghiệp, sở thích, cuộc sống của mình, cũng cần có nhu cầu đối với chất lượng cuộc sống của mình. Nếu đàn ông giao phó cả nhà cho phụ nữ, thì khoảng cách giữa hai người sẽ ngày càng xa mà thôi. Người vợ là cốt lõi, là chỗ dựa của gia đình. Chắc chắn bạn rất quen thuộc với câu danh ngôn: đằng sau người đàn ông thành công nhất định có một người phụ nữ vĩ đại. Câu nói này không có nghĩa là phụ nữ phải ôm hết tất cả việc nhà, mà là phụ nữ là cốt lõi tinh thần của gia đình. Không có phụ nữ, con cái sẽ mất đi chỗ dựa. Không có phụ nữ, động lực tranh đấu của đàn ông sẽ giảm đi. Không có phụ nữ, nhà không còn là nhà nữa. Có thể nói phụ nữ là linh hồn của một gia đình, là người thiết kế, người bồi dưỡng tố chất gia đình, là người đại diện hình ảnh của gia đình. Nhưng cần chú ý những điều này chủ yếu là ở phương diện tinh thần. Phụ nữ tuyệt đối không phải là bảo mẫu không lĩnh tiền công, là người chung chăn gối không cần trả phí. Cô ấy có nhu cầu độc lập về tinh thần của riêng mình. Cũng chính sự độc lập về tinh thần này khiến phụ nữ có thể dùng cách thức của mình trang hoàng cho ngôi nhà, dùng phẩm cách của mình ảnh hưởng tới người đàn ông và giáo dục thế hệ sau. Phụ nữ chính là cốt lõi của gia đình. Gia đình hòa thuận là trách nhiệm quan trọng của mỗi người phụ nữ. Tác dụng của cô ấy không được đánh giá bằng việc cô ấy làm bao nhiêu việc nhà, mà là cô ấy đã duy trì và giữ gìn sự hòa thuận và sức khỏe của gia đình. Một gia đình có hạnh phúc hay không liên quan mật thiết với sức khỏe cá nhân. Tình trạng sức khỏe của con người hiện đại không tốt, một mặt là vì áp lực lớn, mặt khác nó có liên quan rất lớn đến sự bất hòa trong gia đình. Trong gia đình, phụ nữ là cốt lõi, đàn ông là trung tâm. Mối quan hệ gia đình tốt đẹp nên là trung tâm bảo vệ cốt lõi phục vụ trung tâm. Vì thế, mấu chốt của một gia đình hạnh phúc là ở cốt lõi người phụ nữ. Phụ nữ thiên tính là tỉ mỉ, cẩn thận, nên về mặt sức khỏe, phụ nữ nên biết cách quan tâm chăm sóc và ủng hộ chồng mình. Để làm được điều này, phụ nữ cần quan tâm nhiều đến sức khỏe tâm lý của chồng, học cách giúp chồng giảm áp lực, thường xuyên giao lưu trao đổi với nhau một cách chân thành. Tình yêu của phụ nữ khiến gia đình càng mỹ mãn hơn. Có một điều tra xã hội cho thấy trong cuộc sống, tuyệt đại đa số phụ nữ ưu tiên suy xét về tình thân, đặc biệt quan tâm tình thân với chồng, con, bạn bè, xã hội. Đó là khuynh hướng thiên tính của phụ nữ. Họ mong muốn có được một cuộc hôn nhân hạnh phúc, trở thành một phần tử của gia đình vững chắc, khát khao được bảo vệ, quan tâm và yêu thương. Trên thực tế, mỗi người phụ nữ đều muốn cưới một người chồng tốt, nuôi dưỡng một đứa con ngoan, có gia đình ấm áp, có một mái nhà che mưa nắng và đồ ăn ngon. Đây là tâm lý chung của phụ nữ. Chính vì đàn ông thiên về vật chất, phụ nữ thiên về tinh thần, cho nên phụ nữ càng cần được quan tâm chăm sóc. Nếu một người phụ nữ không cảm thấy được yêu, dù các lĩnh vực khác trong cuộc sống có thành công cỡ nào, cô ấy vẫn sẽ không có cảm giác thỏa mãn, tự hào. Cũng chính vì vậy, tình yêu của phụ nữ là cực kỳ quan trọng trong gia đình. Tình yêu này không phải là gánh nặng của phụ nữ, mà ngược lại, nó là đặc quyền, niềm vui của phụ nữ. Phụ nữ cống hiến tình yêu của mình để gia đình hòa hợp. Đàn ông không bao giờ làm được những điều phụ nữ có thể làm được. Đàn ông cũng không biết cảm giác tự hào của cô ấy khi làm được điều đó. Sự lưu luyến gia đình của người đàn ông, cuộc sống tốt đẹp của những đứa trẻ đều xuất phát từ tình yêu của người phụ nữ. Chính tình yêu của phụ nữ là yếu tố cốt lõi để duy trì một gia đình hạnh phúc. Vì thế, người phụ nữ biết cách vận dụng tình yêu là người phụ nữ hạnh phúc. Vì dưới sự khống chế và ảnh hưởng của cô ấy, gia đình sẽ phát triển theo chiều hướng tốt đẹp và lý tưởng. 89. Thăm hỏi mẹ vào ngày sinh nhật của bạn. Vào ngày sinh nhật mình, điều bạn thường nghĩ tới là hạnh phúc của bản thân, nguyện vọng của bản thân, những món quà và lời chúc mình nhận được. Niềm vui bất ngờ có thể bạn bè sẽ đem tới cho mình. Nhưng bạn có từng nghĩ sinh nhật bạn có mối liên hệ chặt chẽ với mẹ bạn không?
Mẹ cho bạn sinh mệnh, dùng tình yêu của mình nuôi dưỡng bạn, bảo vệ bạn. Nếu không có mẹ cũng không có bạn ngày hôm nay. Vào ngày sinh nhật mình, bạn hãy nhớ đến mẹ nhiều hơn. Nhớ ánh mắt dịu dàng đầy yêu thương. Nhớ vòng tay luôn luôn bao dung của mẹ. Nhớ đến những năm tháng mẹ nuôi nấng dạy dỗ bạn không một lời oán thán. Nghĩ đến mái tóc dần điểm bạc và gương mặt đang ngày một già nua của mẹ. Vào ngày sinh nhật của mình, bạn đừng quên hỏi thăm mẹ. Nói với mẹ về lòng biết ơn và cảm nhận về cuộc sống của bạn. Nói với mẹ bạn yêu mẹ biết mấy. Nói với mẹ bạn luôn luôn khắc ghi tình yêu của mẹ và tận hưởng tình yêu ấy. Bởi vì trong ánh mắt người mẹ, đứa con còn quý giá hơn sinh mệnh của mình. Tình yêu của mẹ dành cho con là hoàn toàn vô tư, không gì đong đếm được. Có một câu chuyện thế này. Nửa đêm, một chàng trai bị tiếng điện thoại đánh thức. Anh ta nhấc máy lên hỏi, ai đấy? Muộn thế này còn gọi điện, không cho người khác ngủ à? Chỉ nghe đầu dây bên kia vọng lại một giọng nói quen thuộc. Con à, mẹ đây. Chàng trai biết là điện thoại của mẹ, lại càng cáu kỉnh hét lên. Mẹ, có chuyện gì mai nói không được, nhất định phải gọi vào ban đêm chứ. Làm con không ngủ được, mai con còn phải đi làm, con còn một đống việc phải làm kia kìa. Người mẹ không nổi giận, chỉ cười nói, con à, hôm nay là sinh nhật con đấy. Giờ này, ngày này 20 năm trước, con cũng làm mẹ không ngủ nổi còn gì. Chàng trai sững người, hóa ra hôm nay sinh nhật mình, anh ta đã quên lâu rồi, nhưng mẹ vẫn nhớ. Nghĩ tới lời mẹ vừa nói, bỗng nhiên anh ta nghẹn ngào không nói được lời nào. Sau khi đọc xong câu chuyện này, một thời gian dài tôi thấy rất buồn. Người luôn luôn nhớ sinh nhật của bạn chắc chắn là mẹ bạn. Hàng năm cũng là mẹ nhắc nhở và hỏi thăm bạn. Tuy chỉ là mấy câu nói đơn giản, tuy mẹ không tặng bạn quà sinh nhật đẹp mắt thời thượng, chỉ đơn giản nói, con hôm nay là sinh nhật con, nhớ ăn gì ngon vào nhé. Nhưng tình cảm sâu nặng trong đó ai có thể đong đếm nổi. Nhưng bạn có biết sinh nhật mẹ không? Bạn có biết cha mẹ thích ăn gì không? Bạn có biết cha mẹ không khỏe chỗ nào không? Khi bạn mừng sinh nhật, có nghĩ đến chuyện hỏi thăm mẹ không? Bạn từng rửa chân cho mẹ chưa? Ở Nhật, con trai gọi sinh nhật của mình là mẫu nan nhật, một ngày gian nan của mẹ. Vào ngày sinh nhật mình, họ phải mời mẹ đi ăn, cúi người lại mẹ. Thực ra thời cổ ở Trung Quốc, từ lâu sách sử đã gọi ngày sinh nhật là phụ u mẫu nan nhật, ngày người cha lo lắng, người mẹ gian nan. Ví dụ trong truyện Tây Du Ký, khi yêu quái gấu đen tổ chức sinh nhật, trên thiệp mời có ghi Đại vương Hoa Đản là ra đời, minh nhật mẫu nan. Tại sao lại gọi sinh nhật là phụ u mẫu nan nhật? Vì trong một năm mang thai đứa con trong bụng, người mẹ luôn phải e dè cẩn trọng, vô cùng vất vả. Từ ngày biết mình có em bé, mẹ sẽ sắp xếp mọi thứ đâu vào đấy. Chế độ ăn uống và thai giáo là chủ đề thảo luận được quan tâm nhất của các bà mẹ đang mang thai. Dù ở nông thôn họ rất ít được tiếp xúc với các chương trình thai giáo, nhưng việc ăn uống rất được chú trọng. Vì sức khỏe của con, dù là món ăn thường ngày không thích, mẹ cũng phải ăn vì dinh dưỡng của con. Hơn nữa, quá trình mang thai, mỗi ngày lại trở nên khó khăn hơn đối với họ. Mẹ sợ ảnh hưởng đến sự phát triển của con, càng sợ mắc bệnh, cả ngày lo lắng không yên. Ngày con ra đời cũng là sinh nhật con sẽ làm nũng, đấm đạp, lăn lộn trong bụng mẹ, khiến mẹ đau đớn vô cùng. Có em bé bướng bỉnh không chịu ra, mẹ phải chịu sinh mổ. Bạn có biết để có giây phút bạn cất tiếng khóc đầu tiên trên thế giới này, mẹ bạn đã phải trải qua đau đớn thế nào không? Ở Đường Sơn, Hà Bắc có một câu nói, không sinh con thì không biết thế nào là đau. Đàn ông không bao giờ biết nỗi đau đớn này. Thế nhưng, mỗi người mẹ đều chịu đựng nỗi đau đớn này hết sức tự nhiên. Nó đau đớn thế nào, khó khăn ra sao, chỉ có người mẹ biết, chỉ có họ tự mình trải nghiệm. Sinh nhật của con là ngày gian nan của mẹ. Mỗi khi bạn đón một sinh nhật, cha mẹ cũng già đi 1 tuổi. Sự kỳ vọng của họ dành cho bạn bao năm qua đã thành hiện thực chưa? Bạn có thể hiện tình yêu của mình đối với họ không? Vào sinh nhật mình, bạn hãy hỏi thăm mẹ.
Nếu có bánh gato thì mẹ bạn là người xứng đáng được ăn nhất. Nói với mẹ câu nói mà lòng bạn luôn muốn nói: mẹ vất vả rồi. Đừng nghĩ rằng câu nói này không có ý nghĩa gì. Mẹ chờ bạn câu nói này rất lâu rồi, mà tình yêu phải nói ra thành lời. Hãy nói với mẹ một cách chân thành nhé. 90. Lòng hiếu thảo là vô giá, hãy thường xuyên về nhà. Sau khi tốt nghiệp đại học, anh được phân công công tác ở thành phố cách quê nhà 100 cây số. Cha mất sớm là con trưởng, tháng nào anh cũng về nhà thăm mẹ. Lúc đó, vé xe được in bằng một loại bìa màu khá dày. Lần đầu tiên về nhà, mẹ liền nói với anh: "Con à, vé xe của con đẹp thật đấy, cho mẹ nhé." Anh cười, đưa vé xe cho mẹ. Sau này mỗi lần về nhà, mẹ luôn lục túi áo anh, giữ lại vé xe của lần đó. Sau đó anh yêu lấy vợ có con. Bản thân có rất nhiều việc, bắt đầu 2 tháng mới về nhà một lần. Sau đó nữa, anh thăng quan, công việc càng bận rộn hơn. Có lúc thậm chí nửa năm mới về nhà một lần. Nhất là sau khi có xe riêng rồi, anh không đi xe khách, đường dài nữa, cảm thấy đi lại bằng phương tiện đó rất mệt mỏi. Mẹ cũng dần dần không hỏi xin vé xe của anh nữa. 10 năm trôi qua, một tối điện thoại reo, em trai ở quê nói với anh: mẹ đột nhiên bị xuất huyết não, nguy hiểm đến tính mạng. Quãng đường 100 cây số, anh chỉ mất hơn 1 tiếng đồng hồ để trở về. May mà kịp gặp mẹ lần cuối, anh đột nhiên phát hiện mẹ già yếu tiều tụy đến thế. Ngày hôm sau mẹ qua đời, anh cùng các anh chị em mặc áo tang, an táng cho mẹ. Khi sắp xếp di vật của mẹ trong chiếc hộp gỗ gia truyền, anh dở ra một cuốn sách giáo khoa trung học. Trong đó kẹp một sấp vé xe, đó là vé xe mẹ giữ lại mỗi lần anh về quê. Mẹ nước anh trào ra. Bỗng nhiên anh thấy rất hối hận. Tại sao khi mẹ còn khỏe mạnh, anh không về thăm mẹ nhiều hơn? Anh chợt nghĩ ra, bao năm qua, mẹ chưa từng ở ngày nào trong căn nhà mới của anh. Khi về thành phố, anh chỉ mang theo tập vé xe xanh xanh đỏ đỏ đó. Thường xuyên về nhà để giữ gìn tình thân, thường xuyên về nhà để bày tỏ lòng hiếu thảo của mình, thường xuyên về nhà để nối tiếp tình yêu vô tận. Bạn có từng rơi vào tình trạng như thế này không? Lập gia đình nhiều năm, tuy sống cùng thành phố với cha mẹ hoặc chỉ cách cha mẹ mấy tiếng đi xe, nhưng lúc nào cũng bận rộn, không lấy đâu ra thời gian về thăm cha mẹ. Lúc nào cũng nói với bản thân về thăm nhà, tuần sau sẽ về, nhưng thời gian cứ thế trôi đi mà bạn vẫn chưa về nhà lần nào. Có lúc bạn cảm thấy mình có đi đâu thì vẫn là con của cha mẹ. Về ít về nhiều không quan trọng, nhưng rồi đột nhiên bạn tỉnh ra, biết rằng mình đã sai. Vì thế khi về đến cửa lại xấu hổ như một đứa trẻ mắc lỗi, thấp thỏm không yên. Cứ có cảm giác như đây ai đang trách móc mình. Khi bạn gõ cửa, bạn nghĩ cha mẹ đang làm gì nhỉ? Có phải đang bị sự lạnh lẽo và cô đơn dày vò, đáng nhớ nhung mình chăng? Vào nhà, nhìn gương mặt đang trở nên già nua của cha, mái đầu dần dần bạc của mẹ, đột nhiên cảm thấy rất đau lòng. Tác giả nổi tiếng người Đài Loan Lưu Đông đã kể về 3 câu chuyện về mẹ trong bài viết Nhẫn nhịn để không chết. Trong một trận động đất ở Armenia, có 2 mẹ con bị chôn vùi 8 ngày dưới đống đổ nát được cứu sống. Trong 8 ngày lạnh giá, không có nước và thức ăn, người mẹ cắn ngón tay mình cho con nuốt máu để sống sót. Trong một lần núi lửa phun trào ngàn năm trước, khi dòng nham thạch nóng bỏng khiến người ta ngạt thở lao về phía những người dân làng không kịp chạy trốn, một người mẹ trong cơn tuyệt vọng đã khom người, dùng cơ thể mình ôm chặt lấy đứa con nhỏ. Nham thạch trong phút chốc đã biến cảnh tượng 2 mẹ con ôm chặt lấy nhau thành dấu tích vĩnh hằng của lịch sử. Trong chiến tranh Việt Nam, một tốp dân thường chạy điên cuồng trong làn đạn để trốn chạy. Một viên đạn bắn trúng vào người mẹ trẻ. Cô không đổ ập xuống, nhưng những người khác mà từ từ ngồi xuống, kết thúc sinh mạng mình. Cô sợ đè vào đứa con ôm trong lòng nên mới cố nhẫn nhịn để không chết, từ từ ngồi xuống. Tôi tin rằng mỗi người từng được hưởng tình yêu của mẹ đều sẽ rơi lệ trước người mẹ như vậy.
cũng sẽ rơi lệ khi nghĩ về mẹ mình. Ngày nay, kinh tế thị trường cạnh tranh vô cùng khốc liệt, nhất là người trẻ tuổi vì tạo dựng sự nghiệp mà bôn ba vất vả bên ngoài. Không phải không nhớ nhà mà là không có thời gian. Mỗi đứa trẻ chân thành đều thầm hứa với cha mẹ mình sau này sẽ hiếu thảo với cha mẹ. Tính rằng thời gian còn nhiều, tính rằng rồi mình sẽ có ngày thành công, áo gấm vinh huy, lúc đó có thể ung dung tận hiếu với cha mẹ. Thế nhưng chúng ta quên mất rằng cha mẹ đang ngày càng già nua, quên đi sự khắc nghiệt của thời gian, quên rằng bản thân sinh mệnh vô cùng yếu ớt, quên rằng trên đời có những ân tình bạn không bao giờ báo đáp được. Thời gian qua đi chẳng chờ một ai. Con muốn báo hiếu nhưng cha mẹ đâu còn. Có lẽ đó là đau khổ lớn nhất đời người. Trên đời này có những điều khi còn trẻ ta không thể hiểu được. Đến khi hiểu được thì có lẽ đã muộn. Có những thứ có thể bù đắp, nhưng có những thứ vĩnh viễn không thể bù đắp được. Chỉ còn lại sự tiếc nuối và hối hận sâu sắc trong lòng bạn. Ân tình của cha mẹ đối với con cái có dùng thời gian cả đời cũng không báo đáp hết được. Lại đợi khi cha mẹ đến tuổi, ngọn nến trước gió mới biết cảm ơn. Nhưng ngọn nến mong manh chập chờn trong gió, bạn còn có thể che mưa chắn gió cho họ bao lâu? Khi trái tim chờ đợi của cha mẹ đã kết thành băng, tình cảm bỗng cháy như lửa của bạn có thể làm họ ấm áp được bao nhiêu? Vậy nên hãy tranh thủ báo đáp cha mẹ ngay từ bây giờ. Đừng đợi đến khi cha mẹ đã quá già mới biết cảm ơn. Thực ra trong lòng cha mẹ cũng không kỳ vọng con cái báo đáp điều gì. Chỉ cần bạn có lòng hiếu thảo đã là một sự khẳng định đối với những gì cha mẹ hy sinh vì chúng ta. Chỉ cần bạn biết ơn cha mẹ một cách thật lòng, dùng hành động báo đáp ơn sinh thành dưỡng nhục. Dù chỉ là một ly trà nhạt, một bữa cơm đạm bạc, một cú điện thoại, một sự bầu bạn. Những thứ đó là vô giá với cha mẹ. Xưa từng xảy ra một vụ án như thế này. Một ông lão 80 tuổi cực kỳ giàu có ra tòa kiện con cái. Hóa ra sau khi vợ ông mất, ông đã phải sống cô độc một mình, nên ông yêu cầu thẩm phán đưa ra phán quyết bắt các con thường xuyên về nhà thăm cha già. Thật là một câu chuyện khiến người ta phải suy gẫm. Lòng hiếu thảo là gì? Đạo hiếu là gì? Thực ra vô cùng đơn giản, thường xuyên về thăm nhà. Hãy cố gắng thu xếp thời gian để thường xuyên về thăm cha mẹ. Chỉ vậy thôi cũng đủ khiến cha mẹ cảm thấy ấm áp. Hãy thường xuyên về thăm nhà, không cần bạn tiêu nhiều tiền, chỉ cần mang theo chút đồ mà cha mẹ cần dùng, những món quà nhỏ, chút đồ bổ dưỡng. Đó là những thứ không quá tốn kém, không trở thành gánh nặng của bạn nhưng lại khiến cha mẹ thấy ấm áp trong lòng, khiến bạn cảm thấy hạnh phúc. Hãy thường xuyên về thăm nhà. Thực ra cũng không cần bạn làm gì, chỉ đơn giản là trong nhà có con cái, cha mẹ sẽ cảm thấy vui vẻ. Hãy thường xuyên về thăm nhà. Nếu bạn có con, hãy mang chúng theo, cho lũ trẻ được chơi đùa với ông bà nội ngoại, mang lại chút niềm vui, sự an lành cho họ. Làm như vậy, bạn cũng sẽ khiến lũ trẻ có suy nghĩ đúng đắn và học tập theo mình hiếu thảo với cha mẹ. Mong rằng các bậc cha mẹ trong thiên hạ đều mạnh khỏe, sống lâu, an khang, hạnh phúc. 91. Ngoài gia đình của mình, cần khống chế tình cảm với người khác giới. Bộ phim điện ảnh Mỹ The Seven Years, 7 năm ngứa ngáy đã rất có lý khi cho rằng tình cảm của con người có thời kỳ phai nhạt. Sau khi trải qua sự bào mòn của thời gian, tình yêu bạn vốn khắc tốt ghi tâm giờ lại có thể khiến bạn chai sạn. Khi thời gian thay đổi thế giới cũng thay đổi tình cảm của con người. Những khoảnh khắc tuyệt diệu khiến người ta khó quên đều trở nên mơ hồ và ảm đạm. Lúc đó, nếu ở trong một hoàn cảnh lắt léo, mọi sự ngẫu nhiên đều có thể xảy ra. Chưa biết chừng một lúc nào đó, ở một hoàn cảnh nào đó, trong một tâm trạng nào đó, sẽ xuất hiện một người khác khiến ta động lòng. Lúc này hôn nhân rất dễ phải đối mặt với ngoại tình. Tại sao lại ngoại tình? Là để thể hiện sự hấp dẫn của bản thân ư? Hay ngoại tình có thể tăng cường sự tự tin của bản thân? Hay là để trả đũa bạn đời của bạn? Hay vì cuộc sống quá tẻ nhạt, muốn tìm chút kích thích? Hay đó chỉ là một lối sống? Bất kể là nguyên nhân gì, ngoại tình sẽ đảo lộn hoàn toàn gia đình bạn.
mang lại tai họa, thậm chí còn khiến bạn phải chịu nhiều sức ép. Câu biểu ngữ của một tình yêu hiện đại: không mong thiên trường địa cửu, chỉ mong đã từng sở hữu, trở thành câu cách ngôn cổ vũ mọi người dễ dàng kết hợp, dễ dàng chia tay. Thế nhưng, những thị phi của mối tình ngoài hôn nhân không phải ai cũng muốn gánh chịu và đủ khả năng gánh chịu. Trong mỗi cuộc tình ngoài hôn nhân, đàn ông và phụ nữ đều hạnh phúc trong đau khổ trong hạnh phúc. Rất nhiều người ngoại tình lại nhận ra được tầm quan trọng của hôn nhân và gia đình. Hôn nhân có thể mệt mỏi, nhưng nó mang lại cho ta một mái nhà thật sự. Tình yêu ngoài hôn nhân có thể lãng mạn, nhưng nó chỉ mang lại cho bạn một tòa lâu đài ảo ảnh. Yêu một người không sai, sai là ở thời điểm. Sau khi trải qua làn sóng cách mạng tình dục của thập niên 60, thế kỷ 20 và phong trào hippie của thập niên 70, ở nước Mỹ vốn nổi tiếng là phóng khoáng cởi mở trong thập niên 90, lại có hàng nghìn hàng vạn người đàn ông ở mỗi giai cấp trong xã hội tình nguyện tụ lại với nhau, tuyên thệ trở thành những người giữ lời hứa của tình yêu và hôn nhân. Đó có thể là vì họ cảm thấy thiếu hụt gì đó của truyền thống, cần phải tìm lại. Dù thế sự thế nào thì chế độ hôn nhân một vợ một chồng luôn được công nhận là chế độ hôn nhân văn minh nhất trong lịch sử. Nếu phủ nhận hôn nhân cũng chính là phủ nhận văn minh nhân loại. Đó chắc chắn là một sự thụt lùi. Thế nên, cũng chính vì trong hôn nhân có nhiều mâu thuẫn như thế, chúng ta mới cần học cách chăm sóc cho hôn nhân. Muốn cuộc sống hôn nhân hài hòa và hạnh phúc hơn thì không thể tách rời sự giao lưu trao đổi của hai bên, không thể tách rời sự khẳng định và thấu hiểu của đôi bên. Mỗi người đều có khuyết điểm của mình, có những khuyết điểm không thể thay đổi được, vậy thì hãy học cách chấp nhận nó. Trong cuộc sống hôn nhân, còn phải tôn trọng không gian và thói quen cá nhân của đối phương, nhưng phần lớn thời gian cần đặt cuộc sống chung của hai người lên hàng đầu. Cuộc sống phải tiếp tục, tình yêu và hôn nhân cũng phải tiếp tục. Khi bạn bất lực với hôn nhân cũng đừng bỏ cuộc. Cố gắng hết sức chăm sóc cho hôn nhân của bạn. Học cách tha thứ và thanh thản. Như vậy trong lòng chúng ta mới có hy vọng yêu và được yêu.